Chào quý anh chị, hôm nay Khanh sẽ chia sẻ cho nhà mình cái chiếc xe Volvo S90. Khanh sẽ nâng cấp cho nó một cái bộ phanh ceramic. Đây là bộ phanh ceramic, bộ phanh carbon ceramic. Đây, Khanh mở cho mọi người coi. Thì tại sao mà phải thay cái bộ phanh ceramic này? Đây là cái mỡ bò chịu nhiệt. Tại vì ở cái đĩa phanh á thì cái nhiệt độ của nó rất là cao. Mở ra. Đây là một đĩa phanh, một cái bố phanh trên cái bộ phanh ceramic. Hiện tại là bên này thì Khanh chưa mở ra. Đây là phần cùm phanh của xe. Khanh giải đáp một tí là trên cái bộ phanh của xe Volvo tại sao phải nâng cấp lên cái công nghệ má phanh ceramic. Thứ nhất, đầu tiên là cái bố phanh của Volvo Khanh khẳng định nó không phải là một vật liệu kém. Bố phanh của Volvo được thiết kế để phanh từ 100 km/h về không chỉ mất 36 m. Thì với cái hiệu suất phanh cao như vậy thì cái bố phanh nó sẽ làm việc ở một cái cường độ rất là cao. Và khi mà bố phanh làm việc ở cường độ rất là cao và nó còn chịu thêm một tiêu chuẩn, đó là tiêu chuẩn về môi trường của châu Âu nữa. Thành ra vật liệu của phanh nó sẽ là vật liệu mềm. Mà khi mà nó là vật liệu mềm thì nó kẹp vào đĩa phanh và nhấp nhả. Thì nó sẽ tạo ra một cái tiếng kêu cọt cọt khó chịu, làm cho cái người ngồi xe trên Volvo, nếu chúng ta không điều chỉnh cái cách phanh dứt khoát thì cái tiếng kêu cọt cọt đó nó sẽ vang vào trong xe và gây ra hiện tượng khó chịu cho người ngồi trong xe. Thì hôm nay để khắc phục được cái hiện tượng là kêu của phanh thì Khanh mới nâng cấp cho mình một cái bộ má phanh ceramic, carbon ceramic. Thì với cái bộ má phanh carbon ceramic, đầu tiên là nó sẽ không bị cái tiếng kêu cọt cọt vang vào trong xe. Cái thứ hai, nó sẽ không bị giảm hiệu suất phanh của xe. Thì đối với một số anh chị có đi nâng cấp một số cái má phanh của xe ở một số cái thương hiệu nó bình dân, để đầu tiên là không nghe tiếng kêu. Nhưng mà quý anh chị quên rằng là cái chiếc xe của mình là một chiếc xe có công suất đến 300 mã và nó có một cái hiệu suất phanh rất là cao. Cái hệ thống con heo phanh, khi mà nó phanh, nếu mà một số trường hợp là cái lực phanh nó mạnh đến nỗi là nó làm cong luôn mặt đĩa. Khanh chia sẻ đến cho quý anh chị hiểu rõ là cái lực phanh nó rất là cao. Mà khi mà lực phanh nó rất là cao như vậy mà quý anh chị thay một cái bố phanh nó chỉ để khắc phục cái hiện tượng kêu thôi, mà nó không đạt về chất lượng, không đạt về hiệu suất, thì như vậy nó sẽ gây ra hiện tượng là bể má phanh khi phanh luôn. Đó là lý do tại sao mà Khanh phải dùng cái má phanh carbon ceramic để làm giảm cái hiện tượng kêu nhưng vẫn đảm bảo hiệu suất phanh. Và hiệu suất này nó còn tốt hơn so với lại trước khi thay, tại vì đây là nâng cấp chứ không phải là cải lùi. Nâng cấp lên nha. Rồi, đây là anh em kỹ thuật đã tháo cái bố phanh của xe ra. Đây là Khanh chia sẻ cho nhà mình coi cái bố phanh của xe. Đây là bố phanh của xe nè. Bố phanh nguyên bản nha, nó là bố mềm. Thành ra là quý anh chị sẽ thấy là nó sẽ có một số cái vị trí nó bị bể. Cái đây là một hiện tượng hoàn toàn bình thường thôi quý anh chị. Nó không phải là chất lượng kém nha. Đây là bố phanh mềm, thì khi mà phanh hoặc là quý anh chị đi trời mưa, đi đường nước ngập thì chúng ta sẽ bị dính kẹp cái đĩa phanh. Đó là một số hiện tượng do cái bố phanh mềm nó gây ra. Và khi mà thay bố phanh xe Volvo thì chúng ta phải cắm máy vào bên trong để cho nhả cái cùm phanh ra nha, chứ không phải tự nhiên là thay được đâu. Cái này không thể nào tự thay ở nhà được. Cắm máy vào giống như hồi nãy để cho nó nhả cái cùm phanh ra. Rồi đây thay cụm phanh sau, và Khanh sẽ thay cả 4 cái đĩa phanh.
4 cái bố ở, và Khanh sẽ tiến hành cho thay hết 4 cái bố phanh để cho cái chiếc xe này nó êm hơn, vẫn đảm bảo hiệu suất phanh và hiệu suất phanh phải tốt hơn. Đây là bộ má phanh mới vừa thay ra. Thì đây là bộ phanh sau nè, đây là bộ phanh trước nè, đây là bộ phanh trước nè. Thì phanh sau thì quý anh chị cũng thấy là do cái bố phanh chất liệu mềm và theo tiêu chuẩn bảo vệ môi trường của châu Âu, thành ra là khi mà chúng ta chạy ở một cái điều kiện Việt Nam mà thường xuyên có nước vào á, thì nó sẽ rất là dễ bể trên cái phần bố phanh. Đây là một số hiện tượng nó bị bể mép rồi. Đĩa trước thì sẽ ít bị hơn, thường sẽ bị ở đĩa sau nhiều hơn. Khanh xin phép chia sẻ lại là chất lượng bố phanh của Volvo là không phải tệ nha. Nó là một cái bố phanh được thiết kế để đạt cái hiệu suất phanh cao nhất, có thể phanh 100 km về không chỉ mất 36 m thôi. Đó, thành ra là những cái tiêu chuẩn ở trên cái bố phanh và đĩa phanh của Volvo. Đây, một cái đĩa phanh, quý anh chị nhìn thấy cái đĩa phanh nó rất là to. Thì để đạt được cái hiệu suất phanh như vậy thì cái bố phanh thứ nhất là nó phải chịu nhiệt và chịu những cái tác động của lực phanh, cũng giống như là nhiệt độ rất là cao. Quý anh chị lưu ý nha. Nó không phải là một trong những cái bố phanh kém chất lượng đâu, nó rất là tốt đó. Nhưng mà do vật liệu mềm theo tiêu chuẩn bảo vệ môi trường của châu Âu, thành ra là những cái vật liệu này nó phải mềm, thân thiện môi trường. Đây. Đĩa trước, ở đĩa trước thì cái bố phanh của chúng ta là ít bị bể hơn. Đây, Khanh cho mọi người coi cái mặt trước nè. Đó. Đây. Mặt sau nè. Đó. Rồi thì Khanh thay cũng gần xong rồi. Thì mong rằng qua video này, nếu quý anh chị đang sử dụng xe Volvo mà nếu chúng ta đang bị hiện tượng kêu ở đĩa phanh mà chúng ta không khắc phục được bằng cách là chúng ta điều chỉnh lại cái cách đạp phanh, thì quý anh chị có thể có một giải pháp khác, đó là thay bố phanh. Và thay bố phanh thì chọn cái bố phanh có cái chất lượng cao hơn của nhà sản xuất. Nhà sản xuất đã là ok rồi, nhưng chúng ta phải chọn một cái chất lượng bố phanh nó cao hơn để không làm giảm hiệu suất của phanh. Còn nếu chúng ta chỉ khắc phục cái yếu tố là hết kêu thôi, mà chúng ta chọn những cái loại bố phanh mà nó không đạt so với nhà sản xuất đưa ra, thì như vậy cái hiệu suất phanh của quý anh chị nó sẽ bị giảm xuống. Và với một chiếc xe mạnh như xe Volvo công suất 300 mã lực ở động cơ B6 và 462 mã lực ở động cơ Recharge, thì cái bố phanh mà không đạt thì nó sẽ gây ra những cái hiện tượng không tốt tí nào, không an toàn khi mà di chuyển. Quý anh chị lưu ý giùm Khanh nha.